Khoa học công nhận 3 loại da: da khô, da dầu và da hỗn hợp. Da hỗn hợp có tình trạng đôi khi khô, đôi khi nhờn, đôi khi cả hai và đôi khi lại không. Giới thiệu bộ sản phẩm chăm sóc da hàng ngày Son Da, được sản xuất theo công thức đặc biệt dành riêng cho da hỗn hợp. Bộ sản phẩm chăm sóc da hàng ngày Son Da chứa thành phần tinh chất lưu hội cao và chiết xuất từ thực vật tự nhiên, dễ dàng thẩm thấu và nuôi dưỡng làn da. Khoa học công nghệ tiên tiến kết hợp với các thành phần từ tự nhiên mang đến các lợi ích của lô hội, rau dưỡng ẩm và các loại thực vật giúp làn da của bạn luôn sáng khỏe và trẻ trung. Bộ sản phẩm chăm sóc da hàng ngày Son Da: sữa rửa mặt dạng gel. Sữa rửa mặt dạng gel tươi mát giúp nuôi dưỡng làn da, đồng thời làm sạch nhẹ nhàng, tạo bọt mềm mại cho da hỗn hợp và loại bỏ bụi bẩn lớp trang điểm, dầu một cách nhẹ nhàng mà không làm tổn thương đến da. Với thành phần chính từ tinh chất lưu hội, dầu baobab, chiết xuất từ quả acacia, concinna, amino acid từ quả táo và hydrosia, cetophenol, gel dưỡng làm sáng da, giúp cho làn da của bạn luôn sáng khỏe, đều màu tự nhiên và thu nhỏ lỗ chân lông. Với các thành phần chính từ tinh chất lưu hội, peptide đóng gói, một hỗn hợp tảo độc đáo kết hợp với liposol, chiết xuất từ hoa cỏ ba lá đỏ và sự pha trộn độc đáo của các loại thực vật châu Á. Mặt nạ tinh chất gel nuôi dưỡng làn da trong khi ngủ, giúp bạn nuôi dưỡng làn da khỏe mạnh, phục hồi sự cân bằng cho làn da hỗn hợp, giúp da trông mềm mại và trẻ trung hơn. Với thành phần chính từ tinh chất lô hội, chiết xuất quả táo, hỗn hợp hạt cà rốt, hạt cúng quế và các loại dầu đậu nành, chiết xuất tre Hàn Quốc và rễ cây cam thảo. Kem dưỡng ẩm dạng gel làm dịu là chất dưỡng ẩm được truyền ghi ráp, giúp cải thiện vẻ ngoài của da và làm dịu, làm đều màu da. Với các thành phần chính từ tinh chất lô hội, chiết xuất trái cây tự nhiên như táo, lựu, dâu tằm, jojoba ester, dầu ô liu, beta glucan và collagen thủy phân, một loại collagen khoa học tiên tiến thẩm thấu vào da. Chăm sóc da hỗn hợp với bộ sản phẩm chăm sóc da hàng ngày Son Da.